Bản tin COVID-19 ngày 9 tháng 9, 12.523 ca khỏi bệnh, thành phố Hồ Chí Minh giảm 1.759 ca mắc mới. Bộ Y tế cho biết, trong ngày 9 tháng 9, cả nước ghi nhận 12.420 ca COVID-19, giảm 264 ca so với ngày hôm qua. Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, số ca mắc mới giảm 1.759 trường hợp. Tính từ 17 giờ ngày 8 tháng 9 đến 17 giờ ngày 9 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.420 ca nhiễm mới. Trong đó 21 ca nhập cảnh và 12.399 ca ghi nhận trong nước, với 6.138 ca cộng đồng. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 5.549, Bình Dương, 4.531, Đồng Nai, 880, Long An, 412, Tây Ninh, 161, Kiên Giang, 135, Tiền Giang, 115, Khánh Hòa, 77, Đắk Lắk, 61, Cần Thơ, 53, Quảng Bình, 50, Bình Thuận, 44, Đồng Tháp, 41, Đà Nẵng, 35, Hà Nội, 35, Bình Định, 29, An Giang, 28, Bình Phước, 20, Đắk Nông, 19, Bà Rịa, Vũng Tàu, 16, Thanh Hóa, 15, Phú Yên, 15, Bến Tre, 12, Bạc Liêu, 12, Quảng Nam, 10, Sóc Trăng, 9, Nghệ An, 8, Gia Lai, 7, Quảng Ngãi, 6, Hưng Yên, 4, Cà Mau, 4, Bắc Ninh, 2, Trà Vinh, 1, Quảng Trị, 1, Ninh Thuận, 1, Bắc Giang, 1. Như vậy trong 24 giờ qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 264 ca, riêng tại thành phố Hồ Chí Minh giảm 1.759 ca. Bình Dương tăng 1.359 ca, Đồng Nai tăng 66 ca, Long An tăng 40 ca, Tây Ninh giảm 10 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 12.750 ca mỗi ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 576.096 ca nhiễm, đứng thứ 50 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 158 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 5.856 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 571.745 ca, trong đó có 335.396 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 9 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc có 8 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Kon Tum, Hà Nam, Hải Dương, Quảng Ninh, Lào Cai, 5 tỉnh, thành phố ghi nhận số mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 278.703, Bình Dương 146.296, Đồng Nai 32.059, Long An 27.216, Tiền Giang 11.274. Về tình hình điều trị, trong ngày có 12.523 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 338.170 trong các bệnh nhân đang điều trị. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng là 6.417 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.101, thở oxy dòng cao HFNC 1.192, thở máy không xâm lấn 173, thở máy xâm lấn 916, ECMO 35. Về số bệnh nhân tử vong trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên CDC KCB, Việt Nam ghi nhận 272 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 203, Bình Dương 40, Long An 8, Đồng Tháp 6, Tiền Giang 5, Cần Thơ 1, Khánh Hòa 2, Đà Nẵng trong 2 ngày 8 đến ngày 9 tháng 9 là 3 ca, Hà Tĩnh 1, Quảng Nam 1, Tây Ninh 1, Vĩnh Long 1. Ngoài ra, bổ sung 73 ca tử vong trong thời gian trước đó tại Đồng Nai 64, Kiên Giang 5, Bình Thuận 4. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 310 ca. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 14.470 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do Covid-19 trên thế giới, 2,1%. Về tình hình tiêm chủng, đến nay Việt Nam đã tiêm 24.781.185 liều. Trong đó tiêm một mũi là 20.591.403 liều, tiêm mũi 2 là 4.189.782 liều.